Xin được chào cả nhà. Thưa quý vị các bạn, chúng ta từng biết đến với tỉnh Tiền Giang. Đây là một cái tỉnh nổi tiếng về vựa trái cây của đất nước Việt Nam ta nói riêng và trên thế giới nói chung. Thì chúng ta biết rằng là Tiền Giang là nơi có vùng đất dòng có hai cái dòng chính, đó là dòng Tân Hiệp và thứ hai đó là dòng Cai Lậy. Và đất dòng thì đó là vùng đất tốt, phù sa. Chính vì thế là phù hợp cho người dân người ta làm vườn trồng trái cây. Mẹ mông gả thiếp về vườn, ăn bông bí luộc dưa hường nấu canh. Đó là những cái câu ca dao, câu thơ mà người ta thường nhắc đến cái vùng đất dòng, vùng đất phù sa, vùng đất cát ở vùng đất Tiền Giang này. Và Tiền Giang có rất là nhiều cái trái cây nổi tiếng. Thí dụ như chúng ta thường nghe đó là quýt cái bè nè, vú sữa lò rèn Vĩnh Kim nè, hay là xoài cát Hòa Lộc. Và đặc biệt là khi nhắc về gò công của tỉnh Tiền Giang, đó là sơ gò công. Chính vì thế là trên tay của Đức Trần Channel cũng như là bên đây thì đó là cái bông, cái hoa của cây sari và trái sari. Đây, xin mời quý vị các bạn sẽ cùng quan sát nha. Cái bông của sari cũng rất là đẹp đúng không ạ? Và cái trái đây thì mùa này không phải là mùa của sari, chính vì thế chúng ta thấy có trái nhưng nó còn xanh. Ở trên cây đây chúng ta nhìn kỹ thì trong cây đây có rất là nhiều trái nhưng nó còn xanh. Bên kia cũng có nhiều nhưng mà còn xanh ha, chưa có chín đỏ. Thì tại vì cái mùa chín thuận của cái sari này mà nó đỏ cả vườn đó là từ tháng 5 đến tháng 10, và cái mùa nghịch đó là từ tháng 4 đến tháng 11 năm sau. Cho nên đó là trong cái mùa thời điểm này thì không có nhiều. Bây giờ chúng ta cùng dạo một vòng nha, để thấy được đặc điểm của sari gò công như thế nào. Ok. Rất tiếc là hôm nay thì không phải ngay mùa, cho nên là không có gửi đến quý vị các bạn những cái hình ảnh về nguyên một vườn sari đỏ rực hấp dẫn thu hút chúng ta, mà chúng ta chỉ nhìn thấy một cái vườn rộng lớn như thế này thôi. Thưa quý vị các bạn, hiện tại thì đây là một cái vườn rất là rộng lớn ở khu vực gò công đó. Đây là tràn ngập các sari. Tuy nhiên thì có trái nhưng mà trái cũng ít, với lại là màu xanh thôi, cho nên với cái kỹ thuật của điện thoại Đức Trần Channel, một kỹ thuật thô sơ gì thì chúng ta không có nhìn thấy rõ lắm. Tuy nhiên thì đây thì rất là rộng lớn, nguyên một vườn. Đây là nhà làm sari, người trồng sari. Một điều thú vị rằng là chúng ta biết là sari là một loại trái cây hấp dẫn và mang lại nhiều cái lợi ích cho người dân chúng ta. 100 gram nước ép sari đó thì nó chứa khoảng 600 đến 800 mg của vitamin C. Và có một cái nhà nghiên cứu khác thì họ cũng so sánh rằng là nước ép sari đó có một cái lượng hàm lượng vitamin C bằng với hàm lượng vitamin C của một quả cam. Cho nên là cũng thú vị mà. Chúng ta thường nói là để chúng ta sẽ uống nước cam, uống nước chanh vân vân, thì chúng ta nên uống nước ép sari, cũng là một cái loại nước ép rất là thú vị, mang lại cái lợi ích cho con người chúng ta rất là nhiều. Đây là một cái loại cây trái cũng ít dùng phân, dùng thuốc, cho nên là mang lại cái nguồn năng lượng vitamin C rất là dồi dào, giúp ích cho con người chúng ta. Một vườn rất là rộng lớn. Đây có nguyên một chùm đây. Nhiều trái lắm ạ, nhưng mà nó màu xanh cho nên chúng ta không nhìn thấy rõ. Và cái vườn này thì khá là rộng lớn. Người dân ở đây người ta rất là khấm khá nhờ người ta làm vườn. Lúc nào thì cái người làm vườn cũng thu hoạch cao, đem lại lợi nhuận tốt và nhàn, cũng như ở mát, sung sướng, trắng da và tóc, đỡ cực đỡ khỏe, mà lại thu nhập nó nhàn nhã hơn là người dân người ta làm nông.
theo USDA, tức là Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ đó, thì nhu cầu vitamin C trong một ngày của một người đó trưởng thành khoảng 500 mg. Như vậy mỗi ngày mà chúng ta chỉ cần ăn 4 quả sari thôi, nhưng mà quả phải chua nha, hoặc là sari nó tươi ngon thì đã dư cái nhu cầu vitamin C cho cơ thể rồi. Cho nên đây cũng là một cái thông tin rất là thú vị, hấp dẫn. Điều tự hào của tỉnh Tiền Giang từ xưa giờ đó là cái nơi mà có diện tích trồng sari lớn, nổi tiếng và thú vị. Thì hiện nay tỉnh Tiền Giang có khoảng 269 hectare cây sari và sản lượng có thể đạt được 5.382 tấn trong một năm. Năng suất bình quân thì khoảng 20 tấn trên một hectare. Ở vùng chuyên canh sari đó thì tập trung ở các xã, thí dụ như là Bình Ân nè, Bình Nghị nè, Tân Đông nè, hay là Kiến Phước thuộc huyện Gò Công Tây và một phần của Gò Công Đông. Như là Đức Phước Trần Channel đang ở cái địa phương này, đây là cái khu vực của Tân Đông, Gò Công Đông. Và để đảm bảo cho cái nguồn sari của Việt Nam chúng ta được lưu hành cũng như là phát triển ra thế giới được tốt hơn, thì ở đây đã được cái tiêu chuẩn của Vietgap đó cung cấp cái chứng nhận là sản phẩm an toàn. Ngoài ra thì Cục Sở hữu trí tuệ đã cấp văn bằng cho với cái nhãn hiệu tập thể số 77327 cho sản phẩm sari Gò Công. Cái giống sari ngọt dùng để ăn tươi và không có ảnh hưởng nhiều cái gì hết về sức khỏe, mà nó tốt cho sức khỏe thôi. Hiện nay thì chúng ta đã xuất khẩu sang nước ngoài rất là nhiều. Ví dụ như sang Nhật Bản thì họ đã làm dưới dạng mà nước đóng chai đó, cho nên là cũng tiêu thụ một cái lượng lớn sari. Hiện nay mà quý vị các bạn đến với khu vực của Gò Công, Tiền Giang, nơi mà gọi là thủ phủ cà sari của Việt Nam mình đấy, thì chúng ta sẽ được đến những cái vườn ở gọi là những cái farm ở đây có phục vụ khách du lịch để chúng ta vào tham quan. Nếu mà chúng ta nên chọn thời điểm nhé, tại vì ở đây thì nó mang tính thời vụ. Như Đức Phước Trần Channel có dịp chia sẻ đó, thì đi thì khoảng từ tháng 5 đến tháng 10 đó là cái giai đoạn quả chính của cây sari này. Cho nên là chúng ta đến vào dịp này thì sẽ hấp dẫn thú vị hơn. Thì chúng ta sẽ vô trong những cái farm, những cái vườn này để chúng ta tham quan, chụp ảnh, thưởng thức sari tươi. Bên cạnh đó thì chúng ta sẽ vô bàn dùng tiệc. Và đặc biệt là với cái lượng sari nhiều như vậy đó, thì người ta có làm những cái nước thức uống chiết xuất từ sari. Thí dụ như quen thuộc như đầu chương trình Đức Phước Trần Channel đã có dịp chia sẻ chúng ta, đó là những nước ép sari tươi chúng ta uống để bổ sung vitamin C, năng lượng cho cơ thể. Hay là chúng ta dùng siro sari. Và đặc biệt là ở đây khi mà số lượng nhiều quá như thế thì người ta đã ủ sari lên men và làm ra rượu sari. Rượu sari cũng là một cái loại rượu bổ dưỡng ngon, tiêu hóa tốt, giúp cho chúng ta ăn ngon miệng hơn, tiêu hóa tốt hơn. Khi mà chúng ta trước khi bữa ăn thì chúng ta dùng 1-2 chung rượu sari sẽ giúp cho chúng ta ăn bữa ăn ngon hơn, thấy tiêu hóa tốt hơn. Đây là một cái loại lên men giống như là rượu vang vậy, cho nên là rất là thú vị, hấp dẫn. Thì xin mời quý vị các bạn có một lần đến với vùng đất của Tiền Giang. Chúng ta sẽ thưởng thức về trái sari, nước ép sari và siro sari cũng như là rượu sari nha. Cảm ơn chúng ta đã dành những thời gian quý báu của mình để xem hết chương trình của Đức Trần Channel, và xin hẹn gặp lại ở những cái video kế tiếp.